You should run it for 1 minute. Hello, welcome. We're just gonna wait a moment to let people in. We had some crazy technical difficulties. I got blocked from Facebook again. You should let them know what I said. Okay. So we're just gonna wait a moment for people to join. We are live on Wordplay Da Nang, Wordplay Hanoi, and also on YouTube. Sorry, that's my new mic. I gotta get used to wearing that thing. Forget beautiful. I'm just gonna go right to the middle. Okay, there we go. All right, so we're just gonna wait for everyone to jump in. The intro again. This one here. So we are just waiting for The music and something exciting. Okay, hello everyone, this is Teacher Keith. We are gonna start in 10 minutes. Sorry for the delay. We had technical difficulties. I tried to stream to many different Facebook pages and Facebook banned me again, but we are back. So we are live, coming to you from Wordplay Hanoi, Wordplay Da Nang, Wordplay YouTube. So, if you're tuned in, we'll get started in about 9.5 minutes. Sorry, hold on, let me drop that. There we go. We'll get started in 9.5 minutes, 9 minutes. Please leave a comment letting us know that you can hear us. We have some new technology tonight. Leave a comment letting us know where you're watching from. And hopefully we can get ready to have some fun. Mrs. Young, can you verify that you can hear us on there? I just want to make sure everything's good. All good? You can hear me? Okay, cool. All right, 8.5 minutes to go. Sorry for the delay. Technology is beautiful. Technology is complicated. But we're getting ready to have fun with all of you. Looks like we have 5 people watching in Hanoi, 2 from Da Nang so far, 1 watching from YouTube. All right. Just over 7 minutes. Get your popcorn, get your iPhones, get your iPads. You're ready to learn. All about the phonics games tonight. Thank you, Timeline Nguyen. Excellent, watching from YouTube. Awesome. Perfect, you can be.
Okay, I think we're good. So let me please verify one more time. Just having so much fun with that. Oh, Leon is saying hello from Da Nang. We're good? You can still hear us? Good, because it said we were turned off. It is not a night for technology. Hey, everything's plugged in, just double checking. We're good to go. See you guys in 5 minutes. Tang Mai Nguyen is watching on their iPhone. Awesome. Check. Okay, there we go. I fixed the microphone problems. Five more minutes. Invite your friends. Invite your mom and dad. Make sure they're ready to buy some fun apps. Who's Ko Rainey? Is that down in Da Nang or is that here in Hanoi? Ko Rainey? It's from Wordplay. It's either here or Da Nang. Hello, Teacher Rainey. Okay, hello, Da Nang. Nice to hear from you. Teacher Rainey gave us some Facebook love. Thank you. Four minutes until we talk about phonics apps for kids at home. Again, if you can, watch on a computer, get your phone, get your iPad, get your Android device, and maybe follow along. Or take out a notebook and get ready to take some notes on some fun games that you can play with your children at home. Starting a little late tonight. See you in 2 minutes. Hello, hello, hello to all of you tuned in. Welcome to another live stream. I apologize. We've had crazy technical difficulties. I got banned from Facebook again, so I had to borrow Hung's Facebook tonight. Thank you for that. This is Miss Hung. Say hello. Hello. In her awesome new Lisa Simpson shirt. If you know Lisa Simpson, say hello and leave a comment. I've got my
Grateful Dead gear on. Hold on one second. Wait for it. Wait for it. Yeah. I love the colorful threads. So, welcome. Welcome Wordplay Da Nang. Welcome Wordplay Hanoi. Welcome Wordplay YouTube. This is our third live stream. Week 1, we talked about internet safety. Week 2, we talked about sex education, and we will have replays of both of those. And today, we're going to talk about phonics apps for kids at home. Xin chào tất cả các phụ huynh ở tại Wordplay Hà Nội, Wordplay Đà Nẵng cũng như Wordplay trên YouTube, phụ huynh ở khắp nơi. Chúng ta đã trải qua tuần này là tuần thứ 3 của livestream. Tuần đầu tiên thì mình cùng học với nhau về an toàn mạng. Tuần thứ 2 thì học với nhau về giáo dục giới tính. Và tuần này thì sẽ là các cái app để sử dụng cho các con ở nhà. So we first just want to thank all of you for tuning in. We've had some great interaction from parents, lots of good comments, especially last week on sex ed. We even got some pictures from some people, some families that bought the books we recommended, and they're currently at home studying them. Tuần vừa rồi thì chủ đề giáo dục giới tính rất là vui, nhiều comment của bố mẹ cũng như là những cái cuốn sách mà cô Hương giới thiệu thì có cha mẹ mua cho con chụp ảnh cho Wordplay cũng rất là được khích lệ. It really means so much to Miss Hung and I because we love to share with you, and more than sharing, we love when you ask questions and when we can help guide you. So thank you so much for your questions. Keep them coming, and thank you for watching. Điều này cũng rất là quan trọng với thầy Kit và cô Hương, bởi vì cái việc mà chia sẻ kinh nghiệm như thế này cũng như là cha mẹ đặt những câu hỏi thì để giúp chúng ta cùng xây dựng một cái cộng đồng văn minh, cộng đồng nuôi dưỡng con cái tốt hơn. Just a quick note, you may be seeing words on the bottom of your screen showing you what we are saying. Those words are from Facebook. They do it automatically. There is a way for you to turn them off, but we do not control them. Nếu như mà cha mẹ đang xem ấy, mà ở đằng dưới nó có cái chữ chạy sub ấy bằng tiếng Việt ấy, thì Wordplay không thể tắt được cái đấy. Nếu mà cha mẹ nào mà thấy cái đấy ấy, thì có thể có cái nút CC ở trên hay sao ấy, bởi vì đấy là cái công cụ của Facebook thì mình sẽ tắt đi, còn nếu không mình cứ bỏ qua cái đấy ạ. All right, Miss Hung, are you ready to get started? Yes. So tonight we're going to talk to you about phonics apps for your kids that they can use at home. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng thầy Kit sẽ chia sẻ về các cái app chuyên học về phonics để các con tự thực hành được ở nhà. Before we get into all the apps, I just want to say, obviously, too much screen time for your children is not great. So you really should be considerate and careful about how much time you allow your children and even yourself to be on a screen. Trước tiên thì nói về thời gian sử dụng các thiết bị điện tử thì thực ra là không quá nhiều thời gian dành cho thiết bị điện tử cũng là không tốt. Thế nên là bản thân cha mẹ cũng như là con cái sẽ phải set up được cái lịch mà với thiết bị điện tử nào để phù hợp. As a young, handsome dad myself, I am guilty of being on my phone too much at home in front of my children. Là một người bố trẻ như tôi thì tôi cũng thấy là cảm thấy kiểu rất là có lỗi khi mà ở nhà thì sẽ sử dụng thiết bị điện tử nhiều hơn trước mặt con cái của mình. And we know that children want to copy what they see us do because they love us and they respect us. Nhưng mà con cái thì là tấm gương phản chiếu của cha mẹ, thế nên là chúng muốn bắt chước bố mẹ làm gì thì con cái cũng sẽ làm như thế. So please be considerate of how much time you are on the screen and how much time you're actually spending face to face with your children. Thế nên là mọi người sẽ phải rất cẩn thận để thiết lập lại cái thời gian mà sử dụng thiết bị điện tử và cái thời gian mà giao tiếp trực tiếp với con của mình. Just like wordplay homework, I recommend about 15 to 20 minutes every single day of reading or phonics or educational apps.
Cũng như là học sinh tại Wordplay thì tôi luôn quy định rằng là mình sẽ có 10 đến 15 phút để thực hành cái chương trình học thôi. If they use these apps too long, in addition to screen time being bad, the game can just become a form of entertainment and they are no longer trying to learn from it. Những cái app mà tôi giới thiệu tới đây này thì là những cái app mà chuyên để thực hành phonics và tập đọc. Tôi chỉ khích lệ mọi người sử dụng cho con 10 đến 15 phút mỗi ngày thôi. Nếu như cái app này được sử dụng nhiều quá thì nó đôi khi nó trở thành các cái trò chơi ấy, chứ nó không giúp cho con ở trong cái việc học. Okay, so let's jump in to actually the other thing I wanted to say is, sorry, all of the apps we're going to be going over tonight, they are not very expensive. Những cái app mà tôi giới thiệu cho ngày hôm nay thực ra nó cũng không đắt đâu ạ, rất là rẻ. But the apps I will be sharing with you are created by professional educators with a really detailed curriculum. Đây là những cái app mà được thiết kế ra, được dựng lên bởi những nhà giáo dục có kinh nghiệm dày dặn ở trong giáo dục. They are not just a silly fun thing. They are educational phonics games. Chứ không phải là những cái app mà mang tính chất là giải trí. Chơi thì không phải, đây là app giáo dục ạ. I use all of these apps for my own children, and I also use them when I tutor as well. Tôi sử dụng tất cả những cái app này dành cho con của tôi, và khi mà tôi dạy cho các bạn ấy thì tôi cũng sử dụng những cái app này. So I highly recommend everything you are about to see. Thế nên là đây là những cái app mà tôi lựa chọn rất là kỹ trước khi mà chia sẻ với bố mẹ. Like with most apps, most of them are available on any device, Android or Apple or Google Play. Đa phần các cái app này thì đều được phổ biến ở trên các cái thiết bị điện tử và điện thoại như Android hay là Google Play hay là Apple thì đều có hết ạ. Excuse me, some might be tablet only, so just pay attention có to một the vài detail. cái là chỉ sử dụng ở trên tab máy tính bảng thôi ạ. All right, so the format for our video tonight, I've pulled up a few different YouTube videos to showcase the apps that we are going to be talking about. The audio of the video is not important. I'll be pausing at different points to tell you about the game. Trước tiên thì tôi sẽ chỉ cho cha mẹ một vài cái video ở trên YouTube để tôi làm ví dụ, để trước khi mà đi vào các cái app kia tôi sẽ dừng lại để nói cho cha mẹ biết đây là gì. All right, so let's jump in. Okay, let's see. First off, we're going to take a look at Teach Your Monster to Read. Trước tiên thì đây là đường link để hướng dẫn, giới thiệu về một cái app gọi là Teach Your Monster to Read. Please note that Teach Your Monster to Read is a British English game. Đây là một cái app phổ biến sử dụng tiếng giọng Anh. Whoops, here we go. There we are. Still got to get comfortable with all this fancy stuff. There we go. Teach Your Monster to Read is British English, but it is still okay for American English learning students because there are not too many differences. Khi mà tôi khảo sát và sử dụng cái app này thì mặc dù nó là tiếng Anh nhưng mà hoàn toàn có thể sử dụng cho các bạn đang học tiếng Anh Mỹ. The fun thing for children is that Teach Your Monster to Read is very multi-sensory. It has games and movements, and you can change the way your monster looks. Đây là một cái app mà có rất nhiều cái xúc giác không phải, nghĩa là sẽ có nhiều cái hành động thay đổi hình khác nhau để cho trẻ không bị nhàm chán. Now here, one of our viewers had asked, can we suggest some free apps? I believe Teach Your Monster to Read on the website is free. The app costs money, but the website is free. Có một bạn, chắc là bạn này người Ấn Độ hay sao ấy, có hỏi là thầy Kit chia sẻ giúp một số vài cái app mà miễn phí,
thì Teach Your Monster How to Read là một cái app mà có phí, nhưng mà trên website thì là miễn phí ạ. Alright, so let's take a look. Nhưng mà phí rẻ lắm ạ. We'll jump through the video a little bit and see what we have. Bây giờ mình sẽ xem cái video hướng dẫn của họ. Chút nữa thì thầy vào app sau ạ. So the first thing we see in Teach Your Monster to Read is that we are actually in a spaceship flying through the universe. Cái app này thì nó thiết kế ở dạng là không gian vũ trụ. Đây là cái tàu vũ trụ đang đi vào trong không gian. It's a very fun game for the children. They go planet to planet, completing different tasks. Every time they finish a planet, the monster gives them a part to fix their spaceship. Mỗi một cái game này rất là vui ạ, bởi vì cái tàu vũ trụ này sẽ đi vào từng cái hành tinh một. Thế thì mỗi cái hành tinh sau khi các bạn ấy hoàn thành công việc xong, hoàn thành cái bài đấy xong ấy, thì các bạn cái hành tinh này sẽ cho các bạn ấy một cái phần để sửa lại hay là sửa chữa hay là hoàn thiện lại cái tàu của bạn ấy. All right, wait for our paid advertisement. Sorry, gotta love YouTube. All right, when you get into the game, you get to choose your game that you want to play, and it will tell you what sound you are focusing on. Khi mà mình vào trong game rồi thì mình sẽ chọn xem là cái game chính nào mình muốn chơi, bởi vì mỗi một game thì sẽ giúp cho bạn nhỏ nhà mình tập trung và phát triển cái âm đó. In the beginning, there's only one game you can play, but as you get better and as you make progress, there are 3 or 4 choices. Trước đầu tiên thì sẽ chỉ có một lựa chọn thôi, nhưng dần dần làm tốt hơn thì sẽ có nhiều lựa chọn cho con. Each game focuses on a different phonics skill. Mỗi một cái games này thì sẽ thực hành một cái kỹ năng của phonics, của phát âm và ghép vần ạ. Some games are focused on listening. Có một vài cái games thì tập trung phát triển kỹ năng nghe của con. While others are focused just on an individual sound or different sounds. Có games khác thì giúp cho con nhận dạng từng cái âm của chữ cái. And some games are focused on building words. Những cái games khác thì giúp cho con để xây dựng, tạo thành một từ. Teach Your Monster to Read is really fun because it's like a board game, but it's a real life moving game where you move along from planet to planet. So it's like a board game, but it's a little bit more exciting. Cái Teach Your Monster to Read này thì là một cái game nó giống cái dạng board game ấy, nhưng mà nó sẽ thú vị hơn bởi vì có rất nhiều cái hoạt động ở trên vũ trụ mà cái tàu vũ trụ đó phải đi du hành. All right. Just a quick shout out to the Fizz fam watching from Jose. Hello, Fizzards. Xin chào gia đình nhà anh chị Jill and Jason and Anna and Maddie and Noah and the kids. Xin chào gia đình First. All right, so there are many different games to play. The kids love it. It's not always the same. Things change enough to keep it interesting. Cái tình tiết ở trong games này ấy, nó cũng thay đổi rất là nhanh, thế nên là sẽ giúp cho trẻ không bị nhàm chán. And again, it's one of the phonics games that have been around the longest. They've made a lot of improvements, and it's one of the first ones that introduced a full phonics curriculum. Đây là cái games đầu tiên được thiết kế một cách chuyên nghiệp, chuyên về phonics đầu tiên đấy ạ. Trong tất cả các games từ trước này, cái website và cái app này nó trường tồn lâu lắm rồi ạ. Rất là nổi tiếng trong cộng đồng học phonics. All right, we're going to show our next app. Rồi, tiếp theo mình sẽ chuyển sang cái app tiếp theo ạ. The next app that I would like to show you are Bob Books. App tiếp theo được gọi là Bob Books. Bob Books are some of my favorite books from America. Bob Books là có một vài cái cuốn sách mà tôi rất là thích khi tôi còn ở Mỹ. They're colorful.
màu sắc thú vị ạ. They have a lot of books covering all of the different phonics sounds. Có rất là nhiều sách ở đây để giúp cho con thực hành kỹ năng phonics của mình. And they're silly and they're fun. Buồn cười nữa ạ, vui lắm, vui nhộn, buồn cười. The best thing about the app is that it really is the book come to life. Cái hay của cái app này đó là giống như cái quyển sách nó đi vào, nó là đời thực ấy. It's the same illustrations and everything that you're used to seeing in the book, but they add movement, they add sound effects, they add color, and it's so fun. Nó cực kỳ giống thật luôn, mặc dù nó là quyển sách nhưng nó giống thật bởi vì nó có những cái âm thanh sống động, âm thanh kiểu dạng giống 3D các thứ ấy. Được chuyển động movement của quyển sách này rất là thú vị. There are 4 different Bob Book apps that you can get in the App Store. Có 3 hình thức của app Bob Books này ở trong cái App Store của mình. 4 à? Yeah, 4. 4. 4. Make sure you stay in the camera here. There we go. All right. So each one is just a different level. At the very beginning, it's just spelling some very simple CVC words. Ví dụ như là mỗi một cái thì nó sẽ thực hành một cái kỹ năng khác nhau. Ví dụ như cái đầu tiên thì sẽ thực hành về kỹ năng từ 3 âm tiết. Ví dụ như là CVC. Trong Phonics gọi là CVC, có nghĩa là từ consonant vowels, nghĩa là trong chuyên ngành ấy thì gọi là phụ âm, nguyên âm và phụ âm, nghĩa là một từ có 3 âm tiết như thế. You look at a picture of an object or a noun, and then you just unscramble the letters to spell it correctly. Mình sẽ nhìn vào một cái hình gì đó ở trên cái app đó, sau đó thì mình sẽ kiểu xóa đi chẳng hạn, hay là di chuyển nó để nó tạo ra các cái từ mà mình muốn ghép vào để đọc các từ 3 âm tiết. For those of you who are wordplay students or families, or you've done the wordplay phonics program, please encourage your children to sound blend and read every word before moving on to the next word. Với những phụ huynh đang có con mà học tại học tại Wordplay đã học các chương trình phonics của Wordplay, thì khi khi học ở trên cái app này thì hãy nhắc con rằng mình sẽ phải phát âm từng chữ cái ra, sau đó thì ghép phần vào để đọc cả cái từ chứ không đọc thẳng luôn. Also, it is really good practice to basically repeat any word the app says to you, repeat any sounds the app says to you. Don't just sit in silence and follow along, but speak the whole time. Thực ra cái app này cũng là khá là tương tác nữa, có nghĩa là khi mà cái app có cái kỹ năng nghe ấy, thì app sẽ đọc lên các cái từ và ghép phần vào, thì các bạn cũng sẽ đọc theo cùng với app. So here is a little bit more of Bob Books. Ví dụ như chúng ta sẽ vào chi tiết hơn vào chỗ Bob Books này nhé. Gonna play it faster here. So sometimes they give you words you have to spell. Sometimes you touch a word and then it tells you the word. And when you get it correct at the end, it turns it back to color. Thỉnh thoảng thì các cái từ thì con phải ghép phần vào con đọc, nhưng thỉnh thoảng thì họ chuyển động ra, họ đưa cho từ con phải touch that. So you touch the word and then the word will kind of jump sau đó at thì you. cái từ này nó sẽ hiện lên không để con ghép rồi con đọc như một cái khác để cho nó đỡ nhàm chán ạ. So for example, in this picture, the word can is red. That means you can touch it. Ví dụ như ở trong chuyện này thì có cái từ can thì là màu đỏ. Chính màu đỏ này là con phải chạm vào. Khi con chạm vào thì cái app này sẽ giúp cho con đọc can. So when you touch that word, it will suddenly switch to this. Đấy. And then you have to unscramble the letters to spell it. Đấy, khi mà mình chạm vào cái từ đấy thì mình phải kéo các cái chữ nó vào cái vị trí xếp của đúng chữ can để sau đó thì mình mới đọc. After you've spelled the word, it will then show you a full sentence that you can read, and the picture gets filled in with color. Sau khi mà mình đã kéo được các chữ vào đúng vị trí của nó rồi thì họ lại quay trở lại cả cái câu đấy để mình lại ghép vào và mình đọc tiếp. Please remember, the app does not ask you to read the sentences, so they read it to you, but they don't ask you to read it. So sound blend and read just like you learn in the Wordplay Phonics program.
Cái app này thì họ không yêu cầu con là đọc lại cho họ, nhưng mà họ sẽ là người đọc. Nhưng mà nhớ rằng là với Wordplay thì các con sẽ phải ghép phần vào để con đọc cả cái từ, cái câu đó. And as you continue to play this game, the sentences get a little bit longer and you focus on different sounds, similar to Jolly Phonics, how you're working through the simple sounds and it gets harder and harder as you go. Cứ chơi mãi thì bắt đầu con sẽ gặp những cái từ khó hơn, câu dài hơn, giống như Johnny Phonics khi mình học tại Wordplay ấy, thì mình sẽ học các từ đơn 3 âm tiết, 4 âm tiết, 5 âm tiết, 6 âm tiết, rồi từ dài hơn, rồi câu cũng dài hơn, đoạn văn cũng dài hơn để đọc. Now, please keep in mind that if you are in the Wordplay program and your child is only partway through phonics, some of the sounds they may have never heard before. Nếu như cha mẹ mà có con đang học dở chương trình Johnny Phonics tại Wordplay á, có nghĩa là chưa hoàn thành cả một khóa Phonics ấy, thì sẽ gặp những cái âm mà con chưa được học ở trên Wordplay. This is not a big problem as long as you remember that, they're going to run into some things they don't know yet, but they could still learn them from the app and practice them. Thực ra cái này cũng không phải là cái gì to lớn cả, nhưng mà để báo trước cho bố mẹ biết là thế, có thể có những cái từ con sẽ chưa đọc được thì không sao cả, khi nào chúng ta đi quay trở lại học thì chúng ta sẽ học tiếp, nhưng cũng có thể học qua cả cái app này nữa, vì đây là cái lựa chọn của tôi rất là tốt để cho các bạn thực hành ở nhà. Okay, I'd like to take a moment before we talk about our next 3 apps to talk about Jolly Phonics apps. Mình sẽ ngừng lại một chút trước khi đi sang các cái app khác để tôi sẽ chia sẻ một chút về cái app Johnny Phonics ạ. Jolly Phonics apps have quite a few different apps for children. Riêng chương trình Johnny Phonics thì có cũng vài hoặc nhiều các cái app dành cho trẻ em đấy ạ. I use most of them with my own students when I'm tutoring or my children at home. Các con của tôi thì tôi đa phần tôi dùng hầu hết tất cả các cái app đấy, hoặc là học sinh của tôi khi tôi dạy gia sư thì tôi sẽ dùng tất cả những cái app đấy. The first one I want to talk about is Jolly Songs. Trước tiên thì tôi muốn chia sẻ với mọi người cái app Johnny Song. We will leave a comment with these just so you know what they are. Đây ạ. Ở trên cái comment của cái livestream tôi có ghi đấy ạ, Johnny Song apps. Alright, so the Jolly Songs app has all of the Jolly Songs, the Jolly Phonics songs on it. Cái chương trình Johnny Songs app này thì có tất cả 42 bài hát của 42 âm tiết của Johnny Phonics. The nice thing is you can pick American English or British English. You can even change the font. Cái hay của cái app này đó là bạn có thể lựa chọn được tiếng Anh hoặc là tiếng Anh Mỹ, thậm chí là có thể thay đổi cái phông chữ viết ở trên app. I just need to take a moment to say hello, Janelzi. Thank you for noticing I lost more weight. Xin chào cô Janelzi ở đâu ha? She's in Hanoi. She's from the Philippines. Cô người Philippines đang ở Hà Nội. She studied Jolly Phonics with us. Đây là học sinh của thầy Kit, là giáo viên dạy Johnny Phonics ở Hà Nội. All right, excellent. So, thank you for noticing. Jumping back into the app, the cool thing is to do karaoke style as well. So, the blue square moves with the words. Ở đây thì tôi rất là thích sử dụng cái dạng như hình thức là karaoke ấy. Đấy. Chữ chạy đến đâu thì mình hát đến đây nữa. You can also touch here and it will say the sound. Mình có thể chạm vào các cái chữ cái này và cái âm sẽ được phát ra, âm thanh của chữ cái. Go over here, there we go. And then you can read about the action or see a picture at the bottom reminding you what the action is. Hoặc là nếu mà các bạn quên mất cái hành động của cái âm này thì các bạn có thể nhìn ở cái hình này để nhớ ra cái hành động của cái con rắn. This is absolutely one of my favorite apps to use all the time. Đây là cái app mà tôi dùng nhiều nhất trong suốt 4 năm nay. Có thể là sẽ phải đây. Again, I just love having all the music right there, especially as a parent. You don't have to know any of the songs. You just have to know what group your child is on
and you can touch and play the songs for them. Đặc biệt là khi làm bố làm mẹ mình cũng không biết được học hết được 42 âm tiết bài hát này đâu. Thế nên là cái app này mình chỉ cần biết là con đang học cái âm nào mình ấn vào thôi để cho con thực hành thêm ở nhà thôi. The other app from Jolly Phonics is called Sound Buzz. Một cái app nữa của Jolly Phonics là Sound Buzz. And you have bees fly by with the sound on them, and they say a sound, and you have to press the bee of the sound that you hear. Cái con ong này nó cứ bay qua đâu đấy thì nó sẽ phát ra cái âm thanh cho nó, thì bạn phải chọn xem cái âm thanh của con ong phát ra là cái gì. Rất là rất thích chơi cái games này. Đấy. So they're saying and you just have to touch the right one. Yeah. There we go. Thank you, Miss Hương. So they have sounds, and then they also have words. Cái A của nó nữa, ngoài phát âm ra nó còn có từ nữa. Đó. Sat, sat, at. And you just keep playing until you lose all of your lives. Mình cứ tiếp tục mình thực hành ạ. Very simple game, but again, because it has bees buzzing and because there's a beautiful picture and it's colorful, children love it. Tôi tin là các bạn nhỏ sẽ rất thích cái games này bởi vì cái game sống động ấy mà liên tục hoạt động, thế nên là trẻ em sẽ rất là thích. We need to remember that children love the simple things. As adults, sometimes you think it's not that great, but kids love it. Nhớ rằng là trẻ con ấy thì các bạn nhỏ các bạn sẽ thích những cái rất là bình thường thôi. Giống như sinh nhật thì không thích cái quà nội dung bên trong, chỉ thích cái vỏ ấy. Thì với bố mẹ thì bố mẹ không nhìn thấy điều đấy, nhưng mà với trẻ em thì các bạn sẽ thấy. So which app has your name on it? Which app has my name on it? The one that I didn't recommend. So again, if you're on an Android device using the Google Play Store, if you use the official Jolly Phonics app, that's Jolly Phonics Lessons. Nếu như mà cha mẹ nào sử dụng thiết bị Android của Android Samsung nữa ạ, thì sẽ có cái app chính thống của Jolly Phonics ở đây để thực hành kỹ năng phát âm ghép vần. Miss Dung will actually leave a link in the comments to our YouTube video we made a while ago, sharing about that app. We actually had it in Vietnamese subtitles. Cô Dương sẽ gửi sẽ liệt kê ở trên cái comment để cho bố mẹ biết về cái chương trình Jolly Phonics, cái app này, giới thiệu về cái app này luôn. One moment, I just found it. I'll leave a link in the comments. Đây ạ, tôi gửi để đây luôn để cho cha mẹ biết. Jolly Lessons. Đó. Viet sub. Is that the cool way to say that? Viet sub? Is that what they do? Right? All right. So I've just left a comment on Facebook and on YouTube, Jolly Lessons Viet sub, so you can see what that app is all about. Again, though, I do want to say the Jolly Lessons app, which is fantastic, I think is more for a teacher or a super involved parent that actually understands some English. Cái Jolly Phonics lesson này thì sẽ rất tốt dành cho ai là giáo viên đang dạy hoặc là bố mẹ nào mà đang rất đồng hành sát với con trong cái việc học của con ấy, thì có thể sử dụng được, bởi vì cái này sẽ có một vài tiếng Anh mà cha mẹ cần phải tập. It's basically an entire curriculum of Jolly Phonics with reminders of what the story is, what the action is, what the song is, and a couple simple activities. Đây là toàn bộ cái chương trình học Jolly Phonics của các bạn sẽ nằm trên cái app này luôn ạ. Nó bao gồm như cái bài hát, hành động, cử chỉ, câu chuyện, các cái vần, các cái từ cần ghép như thế nào nằm hết trong này luôn. Here at Wordplay, all of my teachers use the Jolly Lessons app as a way to review their lesson plans and remind themselves of what elements they should be going over when we are teaching Jolly Phonics. Tại đây, tại học sinh ở Wordplay thì Wordplay sử dụng cái app này để làm một cách để ôn bài cho các bạn. Let me double check. So that was Mà cái app Jolly này Songs. là nếu mà mọi người vào cái chỗ can you show them cho nếu? Which one? No, I don't have it on here.
Nếu như mà mọi người có Android ấy, thì mọi người sẽ vào cái app này thì sẽ có thấy tên của lúc mà click vào là chuyên gia của các chuyên gia của các nước ấy, thì sẽ có chuyên gia của Việt Nam là lá cờ Việt Nam ở đó, thì sẽ click vào đó thì sẽ thấy tên của thầy Kit và hình ảnh của thầy Kit là chuyên gia duy nhất tại Việt Nam, để mọi người biết. Mọi người sẽ, cái này chỉ sử dụng ở trên Android thì sẽ thấy tên của thầy ạ. Okay, so the other one is an app called Jolly Adventure. Có một cái app nữa của Johnny là Johnny Adventure nữa đấy. They've just updated this on the iPad. I'm not sure about Android. Cái này mới được update lại ở trên iPad, không rõ là trên điện thoại thì đã có chưa. And again, it's just a very colorful, fun app that goes through the basics. They say a sound, you touch the sound. They say a word, you touch the word. Similar to the Flying V's, just different graphics and more interactive. Đây là một cái app mới hình dáng thiết kế mới. Thì nhưng mà cái cuối cùng thì cũng đưa ra đó là trẻ sẽ phát âm từng chữ cái xong ghép vần vào. Nguyen Hoàng Vũ says hello and hello to you too. Thanks for the tie-dye shout out. I love tie-dye. I think it's a summer thing, but I also love the blue and green. I tell the kids all the time, hey, pink, sorry. It's okay for boys to wear pink, right? Also, Ko Hung has an awesome, bright poppin' shirt as well. So, all right. Okay, so the Jolly Phonics apps are good, and they're fun, but they are not my favorite apps. Cái Johnny Phonics đấy rất là hay, vui, nhưng mà thực ra cũng không phải là cái app mà tôi thích nhất đâu. I know, Jolly Phonics Trainer, they're not my favorite. Tôi biết bởi vì tôi là chuyên gia của Johnny Phonics mà tôi nói vậy, nhưng thực sự là có rất nhiều cái app nó còn hay nữa. But we have to remember, Jolly Phonics is made for, I believe, children of native English speakers who want to learn to read. Tại sao tôi lại có nhiều cái app mà là cái sự yêu thích hơn của tôi? Bởi vì Johnny Phonics là một chương trình thiết kế dành cho các bạn bản địa, nghĩa là các bạn nói tiếng Anh là tiếng mẹ đẻ. So in my opinion, when it comes to English language learners, that is, for example, Vietnamese children who are trying to learn English, or weak readers, or children with dyslexia, they need something more. Nhưng nếu mà đặt ở vị trí đó là các bạn người nước ngoài học tiếng Anh giống như người Việt Nam của mình, hoặc là những bạn người nước ngoài nhưng đang có kém về cái kỹ năng đọc phonics và đọc, hoặc là những bạn mà so the weak ones and weak or English language learners, yes, or dyslexia. Và những bạn đang thực hành để lên cái level của cái việc đọc, level lexia thì dyslexia, like they can't read very well. Các bạn like they mix up the order. Các bạn đang có gặp vấn đề về, những bạn nước ngoài đang gặp vấn đề về các cái kỹ năng đọc ấy. So Jolly Phonics doesn't quite get it done for those kids. Thì Jolly Phonics lại không phải là cái app, thì lại không phải là cái lựa chọn ưu tiên nhất của tôi. So now I'm going to share my 3 favorite apps with you. Bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ cho mọi người 3 cái app tốt nhất của tôi, thích nhất của tôi mà tôi dùng. Thank you. Teacher Janelzi says that is true. I hope you can develop an app that includes more alternative spellings, for example. Cô người Philippines vừa mới comment là đúng rồi, thầy đang nói đúng rồi. Tôi hy vọng là thầy có thể phát triển một số cái app khác để thực hành các cái kỹ năng, các cái từ đồng âm cho các con. If anyone's watching and wants to make an app with us, you have the app experience and I have the Jolly Phonics knowledge. Let us know, send us a message. We'd love to hear from you. Nếu như mà ai đang xem đây mà có muốn kết hợp để cùng làm app chung với thầy thì cứ liên lạc, nhắn tin. All right. So thank you for your comment, Janelzi. Cảm ơn cô Janelzi. Thực ra trên cái iPad của thầy Kit thì là có hơn 80 cái app cơ ạ. Mà toàn là app trả phí thôi. I don't know what she said. What? Thế nên mỗi một lần ra học là không bao giờ mệt mỏi. Never tired? Thế nên bây giờ thầy chỉ share có đúng 3 cái app gọi là
tuyệt vời nhất của thầy còn lại là 70 mấy cái app kia còn lại là nó vẫn nằm ở trong máy. What are you saying? Can you summarize, please? Was that good? I think it sounded a little, I don't know. Okay, moving on. I spend a lot of time digging through the App Store, trying to find new, exciting, interesting apps that are of good quality to use with my children and my students. Đó, vừa mới nói xong chưa nói đã khai luôn. Tôi dành rất nhiều thời gian ở trong cái mục App Store ở trong điện thoại và máy tính. Can Các somebody thứ tell me what's being said? để tìm ra, để nghiên cứu, để tìm ra được một cái app nào mà nó vô cùng hợp lý, hiệu quả để giúp cho các bạn Việt Nam phát triển kỹ năng đọc của mình. Là tôi dành rất nhiều thời gian. Cái này là đúng tiêu, không biết bao tiền, thỉnh thoảng lại thấy trên điện thoại tinh tinh lại mấy triệu được tiêu để mua các loại app. Ôi, What did you say? No. Is she talking about, hold on. Mrs. Lee, is she talking about how much, how my apps go ding, ding, ding all night long and keep her awake? Oh. Đấy, cô chưa còn nói. Okay. Cô chưa hiểu tiếng Việt. Thank you, Fizz Fam, for knowing that Cô we're fun chưa to watch. Mỹ còn hiểu tiếng Việt rất rõ. Okay, listen Cô up. chưa biết. For anyone who wants to know, Hương says I spend a lot of money on apps, but that's better than spending a lot of money on beer or other women. I'm just saying, apps or beer, what would you prefer? Okay, am I right? Thậm chí là có một bạn học gia sư với thầy Kít và bạn ấy chỉ thích thầy Kít mà không thích thầy khác, bởi vì thầy Kít có nhiều app cho bạn ấy để bạn ấy thực hành, có hơn 80 cái app chuyên về phonics và tập đọc. Oh man, thank you, Janelzi. Janelzi says, I like you working as a team, laughing. She is also on a constant search for apps. All right, excellent. So I'm not alone. I'm not alone. Cô giáo kia cũng đồng quan điểm với thầy. Ok, thôi quay trở lại. Right, hold on. Chảy cả nước mắt. Everybody breathe in. Okay, I've been practicing on my app. Okay, I don't want to laugh anymore. That was bad. Okay. Oh, Jessica English YouTube. Apps are better than beer. Oh, yes. Who's Jessica? She's on YouTube. I don't know who that is, but hello, Jessica. Thank you for watching. And thank you for the comment. I love that. Apps are better than Hello, beer. cô Jessica. Không biết đang ở nước nào. Khá nhiều người nước ngoài đang xem cái video này. Jessica, let us know where you're watching from. I see you're watching from YouTube. Thank you for the comment. You know it. As a teacher, apps and new pens and new markers and colorful paper are all better than beer. Cảm ơn cô Jessica. Thực sự là nghề giáo ấy thì các loại app để giúp cho trẻ em thực hành tốt hơn này, rồi là bút này, rồi là giấy này, còn tốt hơn rất nhiều so với tiền để mua bia để uống. Tôi dùng rất nhiều tiền cho việc đấy. Okay, I'm gonna move on before I start crying. All right, so next 3 apps I'm gonna show you are my favorite apps. Đây là 3 cái app mà tôi thích nhất. The first app we have is called Montessori Crossword. Đây là cái app gọi là Montessori Crossword. All right, so let's get through our ad here. All right. Jump in. Montessori Crossword is a fantastic app that I use every day. Đây là một cái app mà tôi dùng hàng ngày luôn ạ. This app is called Montessori because they have the red and the blue letters. App này được gọi là Montessori bởi vì họ sử dụng cái màu sắc của Montessori là màu xanh và xanh dương và màu xanh biển và màu đỏ. Similar to our beautiful wordplay English Language Center Jolly Phonics flashcards. Giống như là cái bộ thẻ âm của Johnny Phonics ạ, thì cũng sử dụng 2 màu đỏ và xanh. When you make the consonants red and the vowels blue, it's just a nice visual reminder that the vowels are special important sounds. Cái màu xanh là tượng trưng cho phụ âm, còn vowels là tượng trưng cho nguyên âm, để nhắc nhở các bạn ấy là vowels là nguyên âm thì vô cùng quan trọng trong các từ, nghĩa là từ nào phải có nguyên âm. Now, first of all, what I love about Montessori Crosswords
is they have different levels of difficulty. Montessori Crossword thì có rất là nhiều level để mức độ khó khác nhau. I'm going to try to do full screen and see what this looks like. Hold on. I think that's better. There we go. All right. So as you can see, in the beginning, you have simple CVC words. Cái level đầu tiên là CVC, là từ 3 âm tiết, gồm đơn giản nhất thì có nghĩa là phụ âm, nguyên âm và phụ âm. Hello, Rima in India. Thank you for tuning in. Xin chào cô Rima đang xem ở Ấn Độ, India. I hope you and your family are staying safe and healthy. Hy vọng là gia đình nhà cô đang ở trong môi trường an toàn, ổn định. All right, so the cool thing about this app, you have your CVC. Level 2, you have CCVC and CVCC. You got all that? Yeah. Cái level thứ 2 thì là CCVC, có nghĩa là phụ âm, nguyên âm với phụ âm, hoặc là CVCC, có nghĩa là phụ âm, nguyên âm, phụ âm. Wow. Okay. Okay. Let's take a moment to acknowledge that was impressive translation. Level 3 is digraphs. Level 3 thì là những từ có digraph, là những từ. Level 4 is different, like mixing up. Các từ âm kép. Level 4 is mixing up the difficulty. Level 4 thì là trộn các cái kỹ năng khó với nhau. And then they have a final one that helps you focus on a sound or types of words that you struggle with. Cái level mà có cái hình ném ấy, thì là sẽ giúp cho các bạn tập trung vào những cái kỹ năng mà mình kém, thì mình sẽ được tập trung vào kỹ năng này. And they even have a movable alphabet where you actually move the letters around, you hear the sounds and read the words. Còn có ví dụ như là có các cái chữ cái nó lẫn lộn khác nhau như này, xong mình nghe một từ, xong mình nhận dạng ra cái từ này có mấy âm, xong là mình tóm nó lại, mình ghép nó lại để ra một từ đấy. Alright, so let's take a look. We'll speed up our video here. Hyper speed, playback speed 2. Here we go. Gonna jump ahead. She's just giving the boring stuff. All right. So the cool thing here is, as you're looking at this screen, what you can see is you have a picture of a cat. Cái hay ở đây mình sẽ nhìn thấy đó là mình sẽ nhìn thấy cái hình của con mèo ạ. If you touch the cat, they will say the word cat. Nếu như mình chạm vào con mèo, hình ảnh của con mèo này nó sẽ lên cái từ là cat. If you touch the white space where the letters go, you will hear each individual sound. Nếu như mà con chạm vào từng cái chỗ trắng đấy thì nó sẽ lên từng cái âm, cái âm của cái chữ cat. You can tap it as many times as you would like to remind yourself what's next. Bạn ấy có thể chạm vào rất là nhiều lần tùy vào bạn ấy để nhận ra được là cái âm này là từ nào. On the bottom, you see the Montessori Alphabet, A to Z, red and blue. Ở dưới thì chúng ta sẽ thấy cái bảng chữ cái từ A đến Z ạ, thì đều theo nguyên tắc nguyên âm và phụ âm được tô màu đỏ và xanh của Montessori. Right now, it's set up for a young child, very simple. So all of the letters are faded away except for the letters that are in the word. Bây giờ thì đang được set up ở dạng là dành cho các bạn nhỏ. They're faded, like you can only see those, because those are the ones that are in the word. Bởi vì các bạn nhỏ thì level còn thấp hơn ấy, thì nó sẽ hiện lên những cái chữ mà thực ra đấy là cái chữ mà bạn ấy kiểu như gợi ý để sẽ ghép vào cái từ kia, nó sẽ nổi lên. If you want to make it more difficult, nếu như mà muốn chơi cái game này khó hơn, you can turn on all of the letters. Bạn có thể bật tất cả các cái, cho nó nổi hết tất cả các chữ cái lên. And the child can touch any of the letters to hear what it sounds like. Bạn ấy có thể chạm vào tất cả các chữ cái để nghe xem cái phát âm là gì để có thể ghép vào. All right. So that is the basic of Montessori Crossword. Đấy là cái mà basic của cái căn bản của Montessori Crossword game. So after each word, they have a fun thing. So here you have like flying stars and you can touch them and move them around. Sau mỗi một từ mà bạn ấy ghép vào được rồi, bạn tìm ra được cái âm rồi ạ, thì bạn ấy cái app nó sẽ hiện ra một cái rất là vui nhộn để bạn ấy có thể chạm vào rồi di chuyển khắp nơi. But you got to be careful because the kids love that and then they won't go to the next word. Cẩn thận chút là bố mẹ khi mà con chơi cái này là bạn ấy thích quá rồi, bạn ấy không chuyển sang cái từ khác.
All right. Let's see if they have in this video an actual crossword. Đây là cái do not. đầu tiên là dễ nhất ạ. So the other thing we can't see here, but they actually sometimes have two words together and they cross each other. Còn có một hình thức nữa là crossword là giống như các cái từ nó được đặt dọc và đặt ngang với nhau ấy ạ. And it just makes it more challenging and more Khó hơn interesting. ạ và thích thú hơn nữa. This is absolutely a fantastic app, good for all children. Đây là một cái app mà tuyệt vời, trên là tuyệt vời, siêu đẳng luôn, dành cho tất cả các lứa tuổi của các bạn khi mà muốn học về phát âm tốt. I have to warn you though, no app is perfect. Some of the pronunciation of one or two sounds is a little bit strange. Thực ra là không có cái gì là hoàn hảo cả. Tôi cũng muốn nhắc lại là ở trong cái app này có một vài từ nhỏ thôi là cái phát âm của nó nghe có hơi lạ lạ. And they don't handle digraphs very well in this app. They usually put a digraph into two different boxes, and that's not normal. Cái từ ghép nữa thì họ cũng sẽ đặt ở vị trí khác nữa. If not too much, maybe some parents did not recognize that much. Oh, sorry. We not talk with teacher. I know you have a lot of teacher around. I'm a teacher. That's all I know. Sorry. Cô Hương đang bảo thầy Kít là đừng quá chuyên môn bởi vì ở nhà bố mẹ sẽ không hiểu từ đơn, từ kép các thứ là như thế nào. Sorry. Moving on. I'm just getting all excited. See, app. All right. So, fantastic, super great app. Tuyệt vời. Đây là cái app tuyệt vời nhất mà tôi dùng. Ngày nào tôi cũng dùng cái app này. All right. We got two apps left to talk about, and then we're going to have some questions from our families. Oh, then Miss Hương will share, and then we'll have questions. Yeah, hai cái app nữa thôi ạ. Sau đó thì cô Hương sẽ chia sẻ cách kinh nghiệm đọc sách cho các bạn nhỏ ở dưới độ tuổi 5 sẽ là như thế nào, 5 tuổi. Đồng thời sau đó thì sẽ là các câu hỏi bố mẹ đặt. All right. So I think Dennis commented from my YouTube account saying hello from King's house. So hello, Dennis and King. All right. Okay. The next app is an app that I just found. Đây là cái app tiếp theo, là cái app tôi mới tìm ra được thôi, như vậy. This app is only $1. Cái app này chỉ có $1 thôi, 20.000 thôi. Grade 1 to grade 3. Từ lớp 1 tới lớp 3 nên bố mẹ thực hành ở nhà rất tốt. Grab my water here, sorry. What I love about this next app is that it is designed by professional educators focused on helping children who have dyslexia. Đây là một cái app dành cho các bạn từ lớp 1 tới lớp 3, bởi vì các bạn ở Mỹ và Anh Quốc thì các bạn ấy sẽ luyện đọc từ lớp 1 tới lớp 3, là dành đây thiết kế app này là một chuyên gia về giáo dục, chuyên dành cho những bạn mà gặp khó khăn trong việc đọc. Now, please do not get that confused. Just because it is focused on being beneficial for children with dyslexia does not mean a child who does not have dyslexia would not benefit. Cha mẹ Việt Nam đừng có lo, bởi vì app này không phải là thiết kế dành cho những bạn mà có gặp khó khăn trong việc đọc, có nghĩa là không phù hợp với tôi, không phải điều đấy. Anyone who is a smart, wonderful, amazing teacher like me has heard of this program called OG. Tất cả những người thầy giáo mà vừa đẹp trai mà vừa giỏi như tôi ấy, thì đều biết đến cái chương trình gọi là OG. OG stands for Orton Gillingham. That's two people's names. OG là tên của hai người. And they came up with this approach to reading to help children read. Họ đưa ra một cái thông điệp để giúp cho trẻ biết đọc. So people who love and follow OG developed this app based on OG principles and curriculum. Thế nên là khi họ xây dựng cái app này, họ phát triển cái app này là dựa trên cái thuyết lý của OG và OG principle. OG ideas. Theo thuyết lý của OG đấy. The point is, it's made by really smart people. Đây là một cái app mà được thiết kế ra với những người mà rất là giỏi. Believe it or not, they're smarter than me. Thông minh hơn tôi. What? That's hard to do. Okay. And this app is not anything I could ever do in the classroom so quickly and so smoothly.
Thật ra là cái app này thì tôi cũng không thể, tức là cá nhân tôi khi dạy ở trong lớp cũng không thể nào mà làm hay được như khi con học ở trên app như thế này. It includes sounds, it includes sound effects, it includes visuals, it has games, it has mirrors, it records your voice. So many different fun Có rất things. nhiều cái xúc giác mà bạn ấy được sử dụng khi mà học cái app này, ví dụ như phát âm của cái từ đấy, xong ghép vần và đọc, rồi là hình ảnh chuyển động, âm thanh, ánh sáng, rồi thậm chí là ghi hình lại cái từ mà bạn ấy đọc nữa. These things are the foundation of the OG program. Đấy chính là cái mà nền tảng của cái chương trình, cái thuyết lý OG đấy ạ. Again, it's the multi-sensory learning. Đấy, chưa nói đã nói rồi. Đấy Yes, you said that already. Mình cũng sắp thành chuyên gia giáo dục rồi. Good job. Đó là một cái phương pháp để giúp cho các bạn mà đang gặp khó khăn trong việc đọc của mình thì sẽ sử dụng nhiều giác quan hơn để đọc, vừa sờ, vừa nắm, vừa nhìn, vừa nghe, vừa thu âm lại. Đó, để giúp cho việc đọc của bạn ấy tốt hơn. All right, so let's take a look. Ví dụ nhé. There we go. All right, let's jump in. Let's make it big. The first thing I want to say about this app is it's super smart. When you enter your child's name, you tell them how old your child is, and not every child starts at the same level in the app. Younger children start with simpler activities, and then the older children start with more difficult activities. Cái app này nó thông minh là khi mà bắt đầu mình vào cái account của con ý, thì mình điền tuổi của con vào thì cái app nó tự lọc các chương trình luôn, là cái tuổi này thì sẽ chơi các cái học các games này, còn tuổi này chơi học các games khác. Now I have to be honest with you, as an adult, I think the main voice in the app is super high pitched and annoying. Cái app này là cái app mà cứ sáng ra là cô Hương rất là buốt đầu, bởi vì cha sử dụng cái app này để học, và nghĩa là thầy Kít sử dụng đó là cứ ngủ dậy một cái là sẽ sử dụng luôn cái app này. Đây cũng là một phương pháp nghiên cứu khoa học. Thì lúc mà cô Hương chưa tỉnh ngủ thì cha đã học cái app này rồi, và cái app này họ nói giọng kiểu cao ngút trần ngây luôn, kiểu mi dáng các thứ ấy, đau đầu kinh khủng. Thì đấy là một cái điểm yếu về app này thôi. The youngest children don't seem to mind, but the older ones do, and basically she sounds like a dying cat. Đấy, trẻ con thì các bạn ấy sẽ không biết được đây là một cái giọng nó quá cao, nhưng mà với người lớn thì không nghe cứ như con mèo sắp chết ấy. If that woman is watching by chance, I'm sorry, but please xin just lỗi adjust nếu the như mà volume. giọng nói của cái app này đang cũng nghe cái YouTube này, đang nghe cái livestream này thì xin lỗi, thực sự là đau đầu. Cô Hương thực sự là mỗi lần mà buổi sáng mà cha học cái này mà phải ra uống luôn một cốc cà phê. All right, so let's take a look. When you get in, you set a password for your child. Đấy, có mật khẩu của cái app này vào đã. And you have different levels along the path. Ở trên các cái đường của bạn ấy thì sẽ có level khác nhau. When you get in, you have different areas. Trên khi bạn đến thì bạn sẽ có nhiều cái khu vực mà bạn sẽ chơi. Sounds and letters, writing, reading. Có nhiều cái ví dụ như là chỉ phát âm thôi, hay là phát âm kèm chữ cái, hay là đọc, hay là viết. And you have to work through each one of them one at a time. Nên bạn chỉ chơi được học một cái app trong một thời điểm thôi, chứ không nhảy được. One thing I really love about this app is that, again, it's very step by step and it's progressive. Đây là một cái app mà nó cứ từng bước một và rất là rõ ràng. For example, when they teach writing in this app, ví dụ như là khi cái app này dạy về viết chẳng hạn, you will see blank boxes like this, but before the blanks, they will show you the actual letters. So you can see what the letters look like. Ví dụ như kỹ năng viết chẳng hạn, thì trước khi mà vào để bạn ấy tự viết được thì họ sẽ cho bạn ấy nhìn là từ đấy viết như thế nào. Then they ask you to trace the letters. Sau đó thì bước tiếp theo đó là sẽ tô theo cái đó. After you trace the letters, they show you the blanks and they invite you to write it all by Sau đó thì yourself. bạn ấy chạm vào, sau khi tô xong thì bạn sẽ chạm vào, bạn ấy tự vẽ. Nhưng mà đúng hay không ấy là phải đi theo đúng đường của cái chữ đấy, không nghĩa là bắt đầu từ đâu đến đâu ấy. Đó. Now in this example, they spelled it wrong and the app is smart enough to recognize that it's wrong. Nếu như bạn nhỏ nhà mình có viết từ đấy sai thì cái app này nó cực kỳ thông minh ấy, nó biết được, nó nhận dạng được cái từ đấy sai.
In the top right, you see the ears, the gold or yellow ears. Đấy thì bạn có nhìn thấy cái bên tay phải nó có cái tai nữa. In this picture, you are speaking at the same time you are writing. Khi mà mình đọc thì mình viết thì mình cũng vừa nghe và mình vừa viết luôn, luyện hai kỹ năng luôn. Here they have highlighted the A in yellow because that part is wrong and you need to do it again. Đó, thế nên là cái app họ nhận dạng là con đang viết sai rồi, viết sai cái từ đó rồi mà từ đó nó hiện lên màu vàng. And at the end, you can collect coins to continue on your adventure. Đó, thế là cứ mỗi một lần đúng thì sẽ được chơi cái games, để xong thì sẽ được cái đồng tiền để chơi tiếp các cái games khác. What you see now is a little mirror. So if you're looking in the camera of your phone or iPad, I think it's iPad only, tablet only. You look in the camera and you see yourself, and you can look at your mouth as you say the word or say the sound. Đây, sau đó thì đến cái bước cuối, đó là cái bước mà ghi hình lại ạ, thì nó sẽ hiện lên một cái camera như này, xong bạn ấy sẽ nhìn vào mặt cái camera đó, sau đó bạn sẽ nói cái từ đấy lên để họ ghi hình lại và họ nhận dạng cái âm bạn ấy phát ra có đúng chưa. You cannot go wrong with this app for $1 for kids grades 1 to 3. Thật sự rằng là chỉ có $1 thôi, có 25.000, 30.000 thôi, thì cái app này quá tuyệt vời dành cho các bạn từ lớp 1 tới lớp 3. Đây là còn là app bản địa đấy ạ. Again, I believe it's just for tablets. I'm not 100% sure. Cái này thì tôi chỉ biết rằng là đang sử dụng ở trên máy tính bảng thôi ạ. But I'm dropping the name in the comments. Tôi sẽ gửi ở trên cái comment nhé ạ, thì phụ huynh kiểm tra ở dưới cái comment. All right. And again, for any teachers out there, if you want all the way to grade 8, it's just $50 for the entire curriculum. Nếu mà tôi cũng biết là đang còn rất nhiều giáo viên ở các nước khác đang xem cái YouTube này, thì nếu như mà mọi người muốn cái app này lên đến tận lớp 8 thì sẽ trả phí là $50. Okay. Now, we've looked at some amazing apps, but it's time for me to share my favorite app with you. Đấy là những cái app rất là thú vị, và bây giờ là thời gian tôi tiếp tục tôi chia sẻ cái app mà tôi thích. Từ nãy vẫn chia sẻ cái app thích. I love this app because it starts to develop handwriting skills. Tôi thích cái app này, tôi giới thiệu cho thì là cái luyện cái kỹ năng viết, handwriting là kỹ năng viết tay. And it is super customizable. Cực kỳ là thiết kế cho từng bạn học sinh luôn ấy. I can make lists of all of the Jolly Phonics words and I can put them into this app without a problem very quickly. Tôi có thể tạo ra các từ và sau đó thì rất nhanh là có thể giúp cho bạn ấy viết được. You could even import an Excel sheet of words into the app. Có thể rằng là sau đó thì tải cả cái file Excel đấy lên trên cái app. The teacher part of me talking. The point is that you can do anything you want. Thật sự cái app này được thiết kế rất là năng động. And anyone who gets the app, I'd be happy to help you fill it up with words. Ai mà mua cái app này thì tôi sẽ tư vấn cho các cái từ. You can pick your preferred style of font. So when it comes to educational handwriting, there are a few preferred fonts that teachers use. And in the app, you can pick the one you like. Ở cái app viết này thì sẽ còn giúp cho mình có thể chọn được cái dạng hình chữ viết như thế nào, vì có nhiều cách viết, ví dụ cách viết chữ in hoa, in thường, chữ móc. I just dropped the name of the app in the comments. Đấy ạ, cái app mà tôi viết ạ. And I'm going to share the screen now. All right, so this app is called Writing Wizard. Đây là cái app Writing Wizard ạ. They also have a cursive version. Đây cũng có cả cái kỹ năng viết chữ móc nữa. The very fun thing about this app is that as you are using it, as you are tracing, you have sound effects and you have fun visuals and things are moving. App này để thực hành cho các bạn thì rất là hay, bởi vì nó có cái âm thanh sống động, hình ảnh thiết kế đẹp. And it has all the movement again. You can play around with it before you move on to your next letter or word. Đó, rất là hay.
Cha dùng cái cha nhà cô Hương là 4 tuổi, dùng cái này là bedtime, đây là trước khi đi ngủ. She's saying our 4-year-old uses it before bedtime. Bởi You 15 can phút use thôi, tuyệt vời lắm. you can use your finger or you can use an Apple Có thể pencil. dùng cái bút của Apple hoặc là dùng tay cũng được. Bạn ấy thực hành viết tất cả các cái từ này. So now you can see in the video they're adding their own custom words. Đó, nếu mà mình muốn con viết từ nào thì mình sẽ tự đánh vào đây, xong là để họ sẽ hiện lên. You can customize the size of the font. Có thể là kích thước của chữ nữa. And you can make it thicker or thin. Tùy vào, có thể chọn là mình muốn nét chữ đậm, nét chữ mỏng hơn. You can turn off the fun visuals if you want to be more serious. Không muốn những cái hình này, cha cực kỳ thích cái này. Cha tối nào cũng sẽ làm cái này, với bạn sẽ biết viết tên của bạn ấy và viết nhiều từ do cái app này đấy. And you can also hold on, totally forgot what I was going to say. Basically, it's super customizable, and you can basically do anything you could ever want to do. Thật sự là cái app này là app giúp các bạn tập viết, đa phần là phù hợp với các bạn tiền tiểu học. Thì cha mẹ có thể điền vào những cái từ nào mà bạn ấy muốn học viết như thế nào, nét chữ ra sao, hình dáng ra sao thì bố mẹ đều có thể sửa được hết. Just remember, you can make worksheets. Có Printable thể, worksheets. sau đó thì mình có thể in ra được những cái từ mình chọn. So it's super customizable, and it's great for parents, kids, and teachers. Rất là phù hợp vì thiết kế dành riêng cho các bạn, nên là phù hợp với giáo viên, bố mẹ. All right, so I could talk all day about all the money I have spent. Thật sự là tôi có thể nói cả ngày cũng được, tới tất cả những gì mà tiền mà tôi đã dùng để mua cái app này. And all the apps that I love to play with. Đây là tất cả những cái app mà tôi đều thích thú. But it's time for Miss Hương to share some books for young children. Bây giờ thì đến lượt cô Hương sẽ chia sẻ cho cha mẹ biết kinh nghiệm thôi ạ. Đây là kinh nghiệm chứ không có triết lý gì cả. Kinh nghiệm về cách mà đọc sách cho bạn nhỏ ở dưới 5 tuổi thì sẽ đọc như thế nào. So, sorry, our children are calling us or something. Or my mother-in-law. Why is she calling us? Sorry. Okay. So before Ms. Hương does that, I just want a quick review. 15 to 20 minutes per app, all right, per day. Mọi người nhớ nhé, chỉ 10 đến 15 phút một ngày thôi ạ. Your children can do these by themselves. They don't require you to be there. Những cái app mà con có thể hoàn toàn sử dụng được, tự học được mà bố mẹ không cần phải ngồi bên cạnh. Mix it up. Don't do the same app every day. Cố gắng là sẽ trộn lẫn, hôm nay là học app này, ngày mai học app kia, nhưng chỉ 10-15 phút ạ. Check the comments on Facebook and YouTube to see the names of the apps. Nhớ nhớ các cái app thì tôi đã điền hết ở dưới cái comment rồi ạ, để cho phụ huynh xem. And send us a message or an email if you want to know more. Nếu mà muốn biết thêm về các cái app này thì có thể gửi tin nhắn hoặc là gửi email cho Wordplay ạ. Thank you all for tuning in. At this time, Ms. Hương is going to share some books for young children and some ideas with you in Vietnamese. Đấy, hôm nay thì bây giờ thì cô Hương sẽ chia sẻ kinh nghiệm của mình khi mà đọc sách cho các bạn nhỏ dưới 5 tuổi như thế nào ạ. When she is done, I'll come back and we'll take some questions from the families. Khi cô Hương xong nhanh thôi ạ, thì là sẽ bắt đầu đến thời gian hỏi, nên là bố mẹ cũng suy nghĩ các cái câu hỏi để hỏi và đánh ở trên cái comment đi ạ. Rồi. Cô Hương thì như cha mẹ biết là cô Hương là homeschool hoàn toàn cho các bạn nhỏ nhà mình, thế nên là các bạn đều ở nhà và học. Cái việc học biết đọc sớm đối với cô Hương và thầy Kít thì rất là quan trọng, bởi vì các bạn có thể tự khám phá được thế giới riêng của các bạn ấy qua sách vở, điều rất là tuyệt vời. Sách đọc vậy ạ. Thế thì việc đọc sách cho các bạn nhỏ càng sớm càng tốt là một điều sẽ nhìn thấy cái hiệu quả, nhưng mà không phải là ai cũng có thể làm được điều đó ngay, đặc biệt nếu không tạo thói quen. Thì từ 0 đến 3 tuổi thì mọi người dễ dàng hơn, bởi vì các bạn nhỏ nó vẫn còn ở trong cái môi trường là ít ra còn chịu nghe lời một chút về cái việc đọc, có nghĩa là bởi vì có rất là nhiều cái sách mà thú vui cho các bạn ý, nhưng bắt đầu lớn lên thêm thì các bạn sẽ không chịu ngồi đọc nữa. Xong nhưng mà dù thế nào đi chăng nữa thì các bạn nhỏ dưới 5 tuổi ấy, thì cha mẹ sẽ cùng chung một cái ý tưởng giống cô Hương ấy, thì giống như là trái đất xung quanh mặt trời ấy, thì
cha mẹ sẽ là mặt trời, còn các con sẽ là trái đất. Bởi vì không bao giờ đòi hỏi con mình sẽ ngồi vào đùi mình để đọc đâu, hoặc là bạn sẽ ngồi yên để nghe mình đọc hết cái cuốn sách đâu. Thực ra rất ít khi được như vậy, mà cái chuyện mà bạn ấy chạy vòng quanh xung quanh nhà là chuyện hoàn toàn bình thường. Thế nên là với cả hai bạn, cả Jaja và Dennis nhà cô Hương thì đều như vậy hết. Và cái kinh nghiệm trước tiên của cô Hương đó là cô Hương tạo ra một cái games, đó là có một cái gối như thế này ạ, gối đẹp hơn như thế này, thì gọi là khu vực gọi là từ khu vực thần thánh. Thì mỗi một đến giờ đọc truyện thì các bạn ấy sẽ ngồi lên cái gối như thế này, và các bạn ấy ngồi vào khoanh chân để không chạm vào xuống đất. Sau đó thì nghe mẹ đọc hết câu chuyện mới được ra, giống như là cái sàn nhà nó đang bị giống như là bị lửa ấy, thì nên các bạn phải ngồi giữ nguyên ở trong cái gối này. Đó, thì đấy là một cái game khi mà cô Hương đọc sách cho các bạn, cũng như là cô Hương đã tạo cái thói quen đọc sách. Ví dụ như là cô Hương chia sẻ, có đợt cô Hương chia sẻ ở trên Facebook cá nhân rồi. Đây là một cái schedule, cái lịch của các bạn ấy thì sẽ có cái thời gian đọc sách riêng. Thế thì khi nào mà sau cái này thì sẽ đến cái này là các bạn ấy biết đến thời gian đọc sách rồi, các bạn có thể tự đọc sách hoặc đọc sách với mẹ. Đó, thì đây là cái schedule. Khi các bạn nhỏ với Jaja thì các bạn chưa đọc được từ này thì các bạn cứ nhìn đến cái màu đỏ đấy, các bạn biết là đến thời gian đọc sách rồi, thì set up schedule cho các bạn. Với các bạn nhỏ thì những cái cuốn sách mà mua ở hiệu sách thông thường ấy, mà không có lựa chọn, ít có sự lựa chọn ấy, thì rất khó để thu hút các bạn nhỏ. Thì cô Hương ở đây cô Hương giới thiệu một vài sách cho các bạn ở độ tuổi dưới 5 tuổi ạ. Là những cái cuốn sách mà sẽ được chạm vào, người trẻ sẽ tham gia nhiều hơn cuốn sách hơn là cái việc mà mẹ ngồi đọc cho con. Thì ví dụ đây là một cái cuốn sách, nó có có cái nhạc ở dưới đấy. Mặc dù cô Hương không thích cái nhạc này, bởi vì mỗi một lần bật các bạn bật nhiều đau hết cả đầu. Đó, thì có những cái bài hát ở đây cô Hương đọc, rồi có những cái hình ảnh ở đây. Đó, thế rồi là có những cái con vật ở đây để các bạn ấy cảm nhận được nhiều hơn, các bạn ấy sờ, các bạn ấy hát. Thì mỗi một lần đi qua cái bức tranh này thì hai mẹ con cùng hát theo, rồi là bạn được ấn cái nút hoặc là được chạm vào một cái con vật, thì bạn sẽ thu hút bạn ấy nhiều hơn. Đó, chứ nếu mà đọc một cuốn sách bình thường không thôi, và bạn ngồi, bạn không ngồi đâu, cái này là ngồi lên đùi hoặc ngồi lên trên cái ghế thần thánh đấy, sau đó thì đọc cho con để con tự sờ chạm vào cuốn sách như thế này. Đó, thì đây là một hình thức sách ạ. Rồi, tiếp theo nữa là có, đây cũng là một hình thức sách giống tương tự như vậy, có nghĩa là ở mỗi một cái cuốn sách thì đến cái hình đọc nào, mẹ có thể đọc hết đoạn này chẳng hạn, đến cái đoạn nào đó thì bạn ấy sẽ ấn vào cái nút này, thì bạn sẽ là người ấn. Cái cuốn này là cô Hương mua từ hồi Dennis đến hết đời của đến Jaja vẫn đang dùng. Đó, mỗi một lần đọc đến đoạn nào là Dennis sẽ ấn vào cái nút đấy, thì bạn ấy rất thích thú để bạn được khám phá xem cái câu tiếp theo nó sẽ ấn được cái gì, thì sẽ giúp được bạn ấy ngồi yên để bạn nghe câu chuyện, cũng như là làm quen với cái việc là phải ngồi đọc sách. Đó, thì đây cũng là một cái hình thức rất là hay. Một hình thức khác nữa của sách, đây là hai cái hình thức khác nữa của sách, có nghĩa là sẽ nhìn vào chúng ta sẽ thấy là look and find. Đó, đây là một dạng sách là look and find, thì mình sẽ nhìn vào, bạn ấy sẽ mở ra này, sau đó thì không có chữ mấy đâu, gần như là ít chữ, và bố mẹ không biết đọc, không đọc ở hết này cũng không sao. Mình sẽ nhìn ra, mình sẽ là tìm cho bố mẹ cái vật này ở đâu. Đó, thì bạn phải nhìn rất là lâu để giúp cho bạn ấy tập trung. Bạn nhìn rất là lâu, bạn tìm xem cái này nó ở vị trí nào. Đó, bạn ở vị trí nào, con tìm cho mẹ cái quyển sách này ở đâu, cái textbook này ở đâu chẳng hạn này, thì đó bạn phải tìm rất là kỹ. Đó, thì các cái hình này nó đều có cái chỗ để tìm. Đó, thì bạn ấy sẽ tìm xem là cái vật mà mẹ đang đoán ở đâu. Thì đây cũng là một cái cách mà giúp cho các bạn nhỏ dưới 5 tuổi làm quen với sách. Đó, đây là dạng hình thức là look and find. Tiếp theo một hình thức khác nữa gọi là sách, cô không nhớ nó gọi là sách gì, nhưng mà nó sách tương tác. Đây, ở trong mỗi một cái câu, đây là cả một cái câu chuyện, một hình ảnh chẳng hạn, thì mỗi một cái hình này thì sẽ có ở bên trong đấy, có một cái câu chuyện nhỏ, hoặc có 10 lời nhắn nhủ nhỏ đấy, có một cái bức tranh như này. Thì mỗi một ngày, một buổi đọc sách cô Hương chỉ đọc có 2 cái mặt này nữa, là 2 cái trang này thôi. Bởi vì nếu mà nhiều quá là các bạn sẽ chán, và các bạn ấy sẽ mai không muốn khám phá cái cuốn sách này nữa, và cái độ tập trung các bạn nó cũng chưa đủ cao để có thể ngồi lâu ấy. Thì các bạn mỗi một lần đến xem đến đoạn nào thì bạn lại tự tay bạn ấy dở ra, xong lại tiếp tục đọc với bạn, xong lại tự khám phá màu sắc này là gì, đây là cái gì con, hình này như thế nào. Đó, thì tay chân của các bạn ấy luôn bận rộn, và bạn ấy luôn luôn được thu hút bởi tất cả những cái hoạt động ở trong cái cuốn sách này. Họ đã thiết kế sẵn rồi nên bố mẹ không phải nghĩ các hoạt động khác.
Đây là cuốn sách mà cô Hương mua cho Dennis lúc 5 tuổi, bởi vì lúc đấy là Dennis chưa hiểu về nhìn giờ, nhìn đồng hồ như thế nào. Đó. Đây là một cuốn sách khác nữa, đấy là một hình thức đọc sách khác nữa. Đây là cuốn sách rất yêu thích của Jaja, bởi vì mỗi một lần họ thiết kế, có thể bạn ấy chưa đọc được từ này, nhưng mỗi một lần bạn ấy sờ vào cái trái tim này và cái hình mà họ mong muốn ấy, thì sẽ hiểu được cái cốt truyện là như thế nào. Đây là đó, thì cái cảm nhận trên sách này. Cái thiết kế sách này thì giống như dành cho các bạn từ 0 đến 3 tuổi, là rất là nhiều cái xúc giác ở trên cái cuốn sách để các bạn ấy cảm nhận được. Đó. Đấy, thì chúng ta sẽ đọc cho con nghe xong. Đấy, hình ảnh rất là thú vị. Đó. Nhưng mà sẽ tùy ạ, có lúc thời điểm thì Jaja đọc hết được cả cuốn ngồi chung với mẹ, nhưng có những thời điểm thì sẽ không đọc được hết, nhưng cũng bình thường thôi ạ. Đó, thì đây là những cuốn sách mà cô Hương, dạng sách khác nhau để cô Hương hướng dẫn, tư vấn cho cha mẹ biết, để cha mẹ có thể tìm hiểu hơn về sách. Còn về 2 cuốn mà cha mẹ có thể tìm đọc được, lần này cô Hương giới thiệu sách tiếng Việt, đó là 0 đến 9 tuổi, giai đoạn vàng, ươm tầm đa trí tuệ. 2 cuốn này đều nói về đa trí tuệ, có nghĩa rằng là mình sẽ không tập trung vào phát triển IQ, có nghĩa IQ không phải là tất cả, mà mỗi một bạn sẽ có sự thông minh khác nhau, có nhiều lĩnh vực thông minh khác nhau. Vì vậy có ví dụ như Dennis và cô Hương thì không phải là thông minh theo hình thức là tư duy logic, mà bạn ấy phát triển các cái lĩnh vực khác, thì mình sẽ biết được con cũng hoàn toàn bình thường mà, dựa vào cái hình thức phát triển sự thông minh như vậy thì sẽ biết xây dựng cho con. Thì ở trong cái cuốn sách này, 2 cái cuốn sách này là dành cho bố mẹ, họ có thiết kế các cái game sẵn ở đây, hoặc là nếu như con ở trí thông minh đa dạng, trí thông minh về như thế này, thì con sẽ cần phát triển những cái kỹ năng gì, thì ở trong cái cuốn này họ đã nói. Thì đây ạ. Đó. Đấy, thì cha mẹ có thể tìm đọc 2 cuốn sách này của nhà sách Quảng Văn. Đấy, phát triển của Nhật Bản ạ. Rồi, ok. Thank you mọi người đã nghe ạ. Các anh chị có câu hỏi nào ạ? Ở đây có nhiều câu hỏi quá. Xin lỗi nói từ nãy giờ không để ý. Mẹ Kim Ngân cô ơi, Kim Ngân khi đọc sách mới thì nghe và đọc theo, mắt hơi kém, theo, nhưng khi mẹ bảo đọc nối từ theo phonics thì bạn không đọc được. She says when the student is one of our students just finished the reading program, so she says she can read and follow the word, and listen and can read, follow the listening. But when she independent herself, she cannot able to read that. But what different in the book? In the app or the book or what? Đây là book. This is a book. Any book or a specific I think it's book? any book because through the book. Right. Part of the problem is when children are reading books, they need to read a book that is at their level. Một trả lời câu hỏi của chị Mai Vũ ạ. Chị có thêm là các từ bài bán tiếp có nối phonics khó không nhỉ? Ví dụ như important. Rồi cái đây là một cái này khác. Thầy Kít có trả lời là một trong những cái phần rất quan trọng đối với trẻ, đó là sau các cái sách mà bạn ấy đọc phải theo đúng level của bạn ấy. The reading programs that schools are introducing, like Raz Kids and other programs like that, are not the best. They're not great. Các cái chương trình đọc ấy thì họ lại không phân theo level của phonics. What makes them great is when a teacher actually handpicks level appropriate books for the children based on what they've learned so far. Chỉ là ví dụ như chương trình Raz Kids thì thật sự hiệu quả nếu như giáo viên là người chọn cái cuốn sách nào mà con đọc, bởi vì giáo viên mới là người biết được cái level của bạn ấy đang ở đâu để có thể đọc. When you read according to levels in something like Raz Kids, you will run into a lot of words and a lot of alternative spellings that you did not learn in a basic phonics program. Ví dụ như Raz Kids chẳng hạn thì sẽ gặp rất nhiều những cái từ mà từ đồng âm hoặc từ khó mà các bạn ấy chưa được học ở trong các chương trình basic, trường căn bản của chương trình phonics. If your child reads the
Jolly Phonics Orange Level Decodable readers, Nhưng các bạn nếu như các bạn đọc đúng sách, ví dụ như sách Decodable là sách mà tập trung vào kỹ năng phonics, nghĩa là nó có cái đầu góc bên tay phải nó chỉ ghi rằng là sách này giống danh sách phonics, hay là tiếng Việt ý, thì nó tương tự giống việc là đọc sách vần ấy, thì they follow the Jolly Phonics program in very great detail. Họ sẽ thiết kế để dành cho những bạn học phonics riêng. For example, when your child finishes group 1, they can read these 3 books. Cái bộ màu cam ấy, ví dụ như học hết nhóm 1 thì sẽ đây là một loạt sách con đọc được. When they finish group 4, they now have these 12 books they can read. Hoặc là nhóm 4 thì sẽ có 12 cuốn sách đọc được chẳng hạn. And these books at any time only include sounds that they have already learned. Thì đấy là những cái mà kỹ năng mà bạn ấy thực hành đã được học ở trong phonics. They do not include any sounds or words that the child is not familiar with. Đó, chứ không phải là theo cốt truyện để là đưa vào những cái từ mà bạn ấy không biết. So if you want your child to pick up a book and have great success reading it out loud, you are going to want to choose a decodable reader like the orange level reader that they are very good at. Nếu như mẹ muốn rằng là con cầm đến một cuốn sách mà có thể đọc lớn đứng luôn thì mẹ sẽ phải chọn những cái cuốn sách chuyên về phonics, ví dụ như cái quyển 21 cuốn. That does not mean that you should never ever let your child read a difficult book about a topic they enjoy. Nhưng mà cũng không có nghĩa rằng là đây là một cái chủ đề mà con thích mà cha mẹ không cho con đọc đâu. Well, they can't read every single word. There are some keywords that they can read, and they can also look at the pictures and talk about the story. Thì lúc đấy sẽ là con sẽ không đọc được hết tất cả các từ, thì con sẽ đọc những cái từ mà con biết, sau đó thì sẽ nhận dạng bằng từ gốc, từ chính ở trong đó, hoặc là sử dụng hình ảnh. Cái này nó tương tự giống tiếng Việt vậy ạ. Có nghĩa là khi mà học phonics xong tập đọc xong thì lúc đấy là sẽ đọc những cái sách vần, sách thơ vần trong tiếng Việt đấy. Mẹ có hỏi thêm. So I read, when I was growing up, I read all kinds of books that were above my level, and I just asked questions all the time about the words. Ở lứa tuổi của tôi thì lúc đấy là tôi đọc rất là nhiều sách ở trên cái level của mình, sau đó thì phải đặt rất là nhiều câu hỏi. But especially as an English language learner, where English is not your first language, you want to be very careful to choose books that are at your level. Nhưng mà nếu như mà tiếng Anh không phải là tiếng mẹ đẻ của các bạn, có nghĩa là giống như các bạn Việt Nam ấy, thì phải rất cẩn thận khi chọn sách cho con. There is another comment from her here. Yeah, I cannot see. It's up there. Và những từ dài 3 âm tiết khi nối phonics khó cô nhỉ. Ví dụ như important. Important là một cái kỹ năng khác bạn ấy chưa học ở trong một lớp basic của tiếng Anh của Wordplay mẹ. Khi các bạn ấy học lên các level cao hơn thì lúc đó các bạn ấy mới biết được là từ này sẽ tách ra tiền tố hậu tố như thế nào. Thì cái này là cái kỹ năng sau ạ. Okay. Yes. All right. Does anyone else have any questions about phonics apps that their children can work on at home, or anything else that you're wondering about? Còn không em? Có phụ huynh nào có câu hỏi nào nữa về cảm ơn mẹ bạn Kim Ngân ạ. Có câu hỏi nào nữa về các cái app của phonics không ạ? Mẹ Kim Ngân tìm sách giống như hôm trước em có tư vấn nhá, tìm bộ sách cam, hoặc là khi mua thì mẹ sẽ tìm một cái góc bên tay phải là những sách nào liên quan đến phonics ạ. Giống tiếng Việt của con vậy thôi ạ. She says, vâng ạ, cảm ơn thầy cô. All right. Thank you so much for your questions. They are wonderful. Okay. I would like to remind you, as you're waiting to see if there are any more questions, one more thing here. Apps are fun, but don't forget the simple things like the flashcards that they have in their sound books. Tôi muốn nhắc lại lần nữa là các cái app thì cực kỳ vui, nhưng mà đừng quên rằng là nếu như bạn nào học Wordplay thì còn có quyển sổ màu đen nhé, quyển sổ phát âm để lôi ra để thực hành. When I like to read as fast as I can with my son, I pull out 100 Jolly Phonics flashcards that I've made from Wordplay, and we just flip through the flashcards and play games with them. Ở nhà thì tôi có rất là nhiều cái game dành cho bạn cha. Chẳng hạn ví dụ như cái sổ âm đấy, tôi tháo hết ra xong là tôi úp xuống cho bạn thách thức bạn ấy, không biết là 10 phút hay là mấy phút thì 1 phút đọc được bao nhiêu từ, thế là trở thành một cái game rất là vui. And he loves them. Thích lắm. Sáng nào ra cũng thực hành phonics và tập đọc mà. Ra rất là thích chờ đến buổi sáng. Có cô Janelle asked, are there any books ở người Philippines
from Scholastic Yeah. that are similar to Raz Kids? Có sách nào của nhà xuất bản Scholastic giống như sách của Raskit không? Janelzy, I will say this, maybe not necessarily similar to Raz Kids, but what are the books we use? We have Batman Phonics, we have Hello Kitty Phonics, the ones that we sell. That Yes, we yes, is yes. there another one that we use? I think Fly Guy. So Fly Guy, which we use at Wordplay, is made by Scholastic, and it's called Fly Guy Phonics. And they focus on the first 5 books are short vowels, and the second 5 books are long vowels. Okay, but they also have a Scholastic set for Batman, same style phonics. Batman, Hello Kitty, and some other fun things. Yeah. Cô giáo người Philippines có hỏi là có sách nào của nhà xuất bản Scholastic giống như là Raskit không? Thì trước tiên, trước khi cô Hương dịch thì cô Hương muốn chia sẻ chút là Raskit là một chương trình đọc của các bạn bản địa tại Mỹ. Nó đưa vào chương trình giáo dục của Mỹ luôn, nhưng mà phải là Raskit bản địa chứ không phải Raskit Việt Nam ạ. Thế còn nhà xuất bản Scholastic là nhà xuất bản giáo dục, giống như là Bộ Giáo dục của mình ra có cái nhà xuất bản gì mà sử dụng sách cho toàn hệ giáo dục ấy ạ. Thì đấy là nhà xuất bản. Thì cô đang hỏi xem có sách nào tương tự giống Raskit không. Thì thầy Kit có đưa ra là có Fly Guy của Wordplay là của nhà xuất bản Scholastic, cũng là nhà xuất bản giáo dục của Mỹ. Hoặc là các cuốn sách mà tương tự giống như ở Wordplay cũng bán cho phụ huynh khi mà đọc thêm ấy. Ví dụ như cuốn sách về Batman hoặc là về Hello Kitty cũng là nhà xuất bản Scholastic là được sử dụng ở trong các trường công lập tại Mỹ. Janelzy, just keep in mind that those books don't follow a curriculum. So you're going to run into a lot of rules that you might not have taught your children or your students yet. So be ready to teach these other rules to them when we see these words. Nhà xuất bản Scholastic này thì sẽ có một vài cái kỹ năng là con sẽ chưa được học ở trong Phonics. Ví dụ như cuốn sách Fly Guy, nếu mà bố mẹ nào quen thuộc với chương trình Phonics và tập đọc của Wordplay thì sẽ thấy là có nguyên âm câm và âm y câm chẳng hạn, thì nó lại một nguyên tắc khác thì lại phải dạy các bạn khác. Thế là chương trình tập đọc thì cũng có rất nhiều kỹ năng mà các bạn học ở trong Phonics. Here at Wordplay, we do the same. We help our children learn these rules. Vâng ạ, thì ở trong Wordplay cũng vậy, là khi học của quá trình học reading cũng rất nhiều kỹ năng mà con cần phải học, và còn trên nữa các bộ môn khác nữa rất nhiều kỹ năng đọc mà con cần phải học. And one more time about Raz Kids, it is fun, it is great, but in the hands of a parent, I believe it's a little bit limited. But if a teacher is controlling Raz Kids or guiding a child in what they should be reading, the teacher knows what the child can do. The teacher knows what the child cannot do yet. So when the teacher assigns books from Raz Kids, that is incredibly beneficial, and that makes Raz Kids amazing. Thực ra Raskit thì họ sử dụng trên các trường giáo dục truyền thống của Mỹ, bởi vì rằng là nó rất phù hợp cho giáo viên sử dụng trong môi trường trường học hoặc là làm bài tập về nhà cho các bạn ý. Bởi vì giáo viên biết chắc cái level của từng bạn như thế nào, họ thiết kế, họ giao sách cho bạn đấy đúng theo level của bạn đấy. Thế thì ở Việt Nam thì lại ngược lại, Raskit thì được sử dụng trong một vài trường quốc tế thật. Thế còn lại là ở nhà là bố mẹ tự mua các cái tài khoản Raskit, thì bố mẹ phải cẩn thận trong cái việc là mình mua tài khoản thì mình phải set up đúng cái level và chọn sách đúng cho con. Ví dụ như hôm trước em có mua hộ một vài phụ huynh nhá, không phải mua hộ mà mua em giúp phụ huynh mua bằng tài khoản của họ, thì em đã phải giúp họ đến hết luôn, có nghĩa rằng là phải cài đặt luôn cả cái level của cái bạn đấy để cho phụ huynh không bị rối, là nếu không là sẽ chọn tất cả các level lẫn lộn của bạn ấy, làm rối bạn ấy hơn. The last thing I will say, Jolly Phonics just came out with some beautiful new higher level decodable readers. They haven't come out with all levels yet, but they're coming out with more in about 2 weeks. They will be available from the UK. I don't know when they'll come here to Vietnam, but Jolly Phonics is making some beautiful higher level decodable readers. Jolly Phonics thì 2 tuần nữa sẽ xuất bản ra một bộ sách cao hơn cái bộ sách màu cam mà Wordplay đang bán cho phụ huynh ạ. Thì sẽ là Wordplay đang sử dụng, thì sẽ là level cao hơn cho việc thực hành kỹ năng đọc vần của Phonics. All right. Well, I think that's it. I just want to say, we would like to say thank you all for tuning in. Thank you for laughing with us. Thank you for noticing my weight loss. Thank you for noticing her beauty.
And it's been a lot of fun to have all of you. Your questions are great. Cảm ơn cha mẹ rất là nhiều. Cảm ơn cha mẹ ở Hà Nội, ở Đà Nẵng, cha mẹ ở khắp các tỉnh khác, cũng như là các thầy cô giáo ở các nước khác nhau, Ấn Độ, rồi Philippines, Mỹ, các nước khác nhau đang theo dõi cái livestream này. Mọi người cũng ủng hộ Wordplay, cũng như là nhận ra thấy là tôi cũng giảm cân rất là nhiều. So until next time, until next Friday, thank you for watching and following along. Rồi, hẹn gặp mọi người thứ 6 tuần sau.